Rồi, tụi con nè, chào cả nhà nè, chúc cả nhà vui khỏe nè. Hôm nay mình học bài hát bài cho con nha. Bây giờ mình tập đọc nha. 2, 3. Ba sẽ là cánh chim, mẹ sẽ là cành hoa, ba mẹ là quê hương. 2, 3. Ba sẽ là cánh chim, đưa con đi thật xa, mẹ sẽ là cành hoa, cho con đại yên ngừng. Con đừng quên con nhé, ba mẹ là quê hương, ba mẹ là quê hương. Vỗ tay, chúc cả nhà vui vẻ hạnh phúc. À, các con học giỏi nha. Bye bye.